tốt đó. Con không mau xin lỗi em đi. Anh xin lỗi em. À còn nữa, từ nay về sau á, chơi game là phải hỏi với em, nghe rõ chưa? Cái này thì anh không làm được. Anh dám cãi em hả? Cái gì cũng vừa phải thôi chứ. Em quá đáng lắm rồi đó. Tôi là người thương cô, chứ không phải là nô lệ, nghe rõ chưa? Hả? Đại dương bao la em hỡi, anh như con thuyền trôi giữa biển khơi, thuyền mãi lênh đênh giữa